Hey, xin chào tất cả mọi người, lâu ngày quá không gặp. Hôm nay là cái video thứ ba của cái mục Q&A. Thì có một câu hỏi á, là cách đây 3 tháng rồi và mình xin lỗi là bây giờ mình trả lời được. Đó là làm thế nào để mình có thể lấy hình ảnh và bỏ file Excel. Thì chúng ta có một hoạt động để mà thực hiện điều đó nằm ở trên UiPath Go, và nếu bạn search từ khóa là Ballereva thì là bạn sẽ tìm thấy được là một hoạt động, một cái activity, một cái package, một cái gói activity tên là Ballereva Excel Activities. Thì Ballereva có vẻ như là một cái nickname của bác gọi là Bala Murungan Shamuga Sundaram, bác người Ấn Độ ha. Bác hoặc là anh hoặc là chú hoặc là em, mình không biết được, tại vì người Ấn Độ họ để râu nên có thể là nhìn chín chắn hơn so với bình thường. Thì ở trong cái này á, là bạn sẽ có được là cái đâu hả, đây, hình ảnh insert image. Thì cái hoạt động này là hoạt động rất là tiện lợi. Thì mình muốn làm một vài cái điều khá thú vị, như là lấy cái ảnh này bỏ vào Excel chẳng hạn. Thì mình muốn là một cái khá đặc biệt. Giả dụ như là bạn có một số nhân viên là giúp bạn tải ảnh về, và thay vì gửi cái ảnh trực tiếp á, thì nhân viên sẽ là đưa cái đường link của cái ảnh vào trong email để bạn có thể lấy cái đường link đó và bạn bỏ vào file Excel. Và tại vì sao mình không sử dụng ảnh trực tiếp, tại vì là thông qua đó thì cái email là sẽ nặng hơn, và như vậy thì mình nghĩ sẽ không tốt cho server. Và cách hay nhất thì chúng ta sẽ đường link thôi. Ví dụ như lấy một chuột phải ở đây, bấm open image in new tab, rồi click cái link này và sau đó là gửi email. Thế thôi. Thì mình có một cái ví dụ là mình khi bạn gửi mail á, là mình sẽ có cái đường link này, và thông qua đường link này á, mình sẽ tải ảnh về, không sử dụng hoạt động chuột, hay là mình sử dụng là cái background, sử dụng API. Thì để làm điều đó thì chúng ta sẽ sử dụng cái hoạt động gọi là HTTP request, là nó nằm ở trong cái package gọi là web API. Và mình sẽ cần thêm một cái package là Ballereva Excel Activity nữa. Thì chúng ta có thể tải về trên UiPath Go và trên cái official chẳng hạn. Mình đoán là official là cái thằng Excel của Ballereva trên Go, còn cái thằng mà HTTP request của UiPath đó là bạn có thể download từ official. Thì bạn có thể bấm vào setting ở đây và check vào những cái mục cần thiết, và sau đó là bạn đối với Ballereva bấm vào Go cho nó nhanh. Ballereva là nó sẽ ra cái Excel activity cho bạn. Còn đối với cái HTTP request á, thì là bạn cần một cái web API, đúng không? Vào official khóa cái tắt cái uncheck cái include pre-release vào uipath.web là bạn sẽ ra cái này và bấm install ha. Thì trong cái hoạt động này á, là mình sẽ sử dụng get outlook mail message, và mình sẽ lấy cái email xuống thôi. Thì email hiện tại á, là cái này đây, cái mới này đây. Thì là mình sử dụng cái filter là from Jake Nguyễn, sẽ có cái nội dung thế này, tức làจะlấy cái email của Jake Nguyễn thôi. Và mình thể lấy là trong số top 5 thôi cho nó gắn lại, mình giả dụ thôi nha. Và cái đây sẽ review đầu tiên, đúng không? Và mình chỉ trong bài của mình á, thì mình lấy đơn giản, tại vì là mình chỉ gửi một mail là này, cho nên là mình sẽ dùng cái tạo ra cái khi bấm Ctrl K á, bấm tạo cái biến ở đây á, là nó sẽ ra một cái list, một cái danh sách email, mail message. Cho nên là mình sẽ sử dụng cái đầu tiên thôi, cái số 0, tức là cái thằng này đây. Ở đây là mình write line để mình kiểm tra cái nội dung của nó. Và sau khi mình lấy ra rồi á, thì là mình sẽ có được là cái ảnh đó là từ cái body, tức là cái nội dung của cái email, là mình gọi là img name. Còn cái tên file á, mình đặt tên file là UiPath RPA Vietnam.jpg. Thì ở trong cái HTTP request này á, là bạn sẽ cần phải nhập hai yếu tố sau. Thứ nhất là endpoint, là bạn sẽ nhập là cái strmg name. Thì mình xin lỗi, đặt tên của mình hơi dở chút, nhưng ở dưới đường link của cái ảnh đó, có nghĩa là cái thằng này đây.
đường link này là bạn bỏ vào đây là được. Thì mình đặt cái biến này và mình lấy cái body của cái mail ra, đây chính là đường link. Sorry là cái hơi bị khó hiểu tí. Và sau đó là ở cái phần là resource path đó, là bạn bỏ cái tên file xuất ra, tức là cái tên này đây là UiPath RPA Việt Nam. Và sau khi lấy ra ảnh rồi á, thì là bạn sẽ sử dụng là insert image at cell. Thì mình sẽ cho các bạn thấy là cái file Excel của mình á, là file như thế này. Đây là một nơi bạn có thể học hỏi trao đổi về RPA, đường link là như thế này chẳng hạn. Và mình sẽ muốn bỏ ảnh vào đây từ cái cell B6. Thì ở trong cái này á, sau khi là mình chọn file rồi, ở đây mình có đưa đường link, và cộng thêm cái tên của ảnh nữa. Ngoài ra là mình còn phải nhập thêm là cell nè, cell là B6 và sheet là sheet 1 và cái kích cỡ của ảnh. Bạn có thể chỉnh sửa kích cỡ của ảnh được, nên là mình thấy là một hoạt động khá là tiện lợi. Ngoài ra thì ở bên cái insert image này á, là còn cái này là insert image at cell, tức là tại cái cell nào đó. Còn cái thằng insert image thôi á, là bạn vừa có thể chỉnh chiều cao, chiều ngang và các cái vị trí của hắn, vị trí bắt đầu. 50-50 là chắc là khoảng ở đâu đây, 50-50. Mình không có cảm thấy là cái insert image này chính xác, nên mình không sử dụng phần này. Mình chỉ sử dụng bên cái thằng là insert image at cell thì nó sẽ chắc chắn an toàn hơn. Và bây giờ là mình sẽ chạy thử cho các bạn xem nhé. Run file. Tắt file Excel nữa chứ. Bạn thấy đấy là cái ảnh được tải về rất là nhanh, không cần phải bấm chuột gì hết, vì nó sử dụng cái API nên là nó xử lý rất là tốc độ. Và đây, ảnh được dán vào rồi. Thế thì bài hôm nay là kết thúc. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi. Và gần đây thì mình muốn báo cáo là group là tăng trưởng khá là nhanh, và có nhiều bạn đặt ra nhiều câu hỏi cũng khá là thú vị. Và những nhà sao hạ tuyển dụng cũng dần dần biết về cái trang này và tuyển dụng về RPA, nên các bạn đừng có chần chừ gì mà hãy cùng tham gia nhóm nhé. Cảm ơn các bạn, bye bye.